Hôm nay Sora một mình lên núi hái quả dại. Bắt gặp cây táo trĩu nặng quả. Cô mang về đầy một túi táo để chia sẻ cùng các con. Sáng hôm ấy, Sora dặn dò Zara và Fatima không được chạy lung tung, trông coi đàn gia súc cẩn thận. Cô chuẩn bị ra bờ sông, xem có thể tìm được ít quả dại nào mang về không. Hôm nay Zainab, Hussein và Yasin đều đã đi học. Nhà cửa trở nên yên tĩnh lạ thường, mọi khi đi hái lượm đều có bọn trẻ đi cùng. Nhưng lần này, Sora đành một mình bước trên con đường núi. Cô đi một mạch đến bờ sông. Theo kinh nghiệm trước đây, khu vực này gần bờ sông, ánh nắng chan hòa, đất đai ẩm ướt, thường có cây quả dại mọc. Cô cẩn thận tìm kiếm, sợ bỏ lỡ bất kỳ cây nhỏ nào trĩu quả. Sora giờ đã sang bên kia bờ sông, địa hình bên này thoáng đãng hơn, dễ tìm thấy cây quả dại hơn. Cô hy vọng hôm nay sẽ bội thu, có thể mang về cho bọn trẻ ăn cho đã thèm. Đi được một đoạn, con đường núi phía trước ngày càng hẹp lại, chẳng mấy chốc lại đến bờ sông. Nước sông ở đây trong vắt thấy đáy, dưới ánh nắng ánh lên màu xanh biếc, có thể thấy rõ từng đàn cá nhỏ đang thong dong bơi lội. Sora dừng bước, nhìn cảnh tượng trước mắt, trên môi nở nụ cười vui sướng. Cô thầm thì, tạ ơn Thánh Allah đã ban cho chúng con tất cả những ân huệ này. Cá ở đây nhiều đến kinh ngạc, dày đặc bơi lội trong nước, gần như phủ kín cả dòng sông. Sora cảm thán, nếu hôm nay mang theo lưới, chỉ cần quăng một mẻ chắc chắn sẽ thu hoạch đầy ắp. Điều này cũng giải thích rõ tại sao những lần trước họ đi bắt cá ở sông luôn dễ dàng bắt được cá, hoàn toàn không cần kỹ thuật quăng lưới chuẩn nào. Chỉ cần quăng lưới bừa, cũng có thể trúng phải vài con cá xui xẻo. Sora giờ lấy chiếc bánh mỏng trong túi ra, chuẩn bị xé thành miếng nhỏ ném xuống sông cho cá ăn. Cô mong chờ đến khi đàn cá này lớn hơn một chút, lúc đó có thể đến đây bắt cá. Dòng sông này trông không sâu lắm, nước chảy cũng cực kỳ êm đềm, gần như không thấy gợn sóng rõ rệt. Mặt nước như một tấm gương ngọc bích, yên ả nằm giữa thung lũng. Bây giờ đã là cuối tháng 10. Vùng núi phía tây Iran đã bước vào cuối thu, nhiệt độ giảm, nhiều ngọn núi cao lại bắt đầu có tuyết phủ dày. Lúc này, các con sông lượng nước tự nhiên ít hơn nhiều so với mùa xuân hè, dòng chảy cũng chậm, nhiều đoạn sông thậm chí tạo thành những bãi cạn tĩnh lặng hoặc những vũng nước nhỏ. Sora lại đứng dậy, tiếp tục đi dọc theo bờ sông. Đi chưa được bao xa, cô nhìn thấy trên một bụi cây, chi chít những quả nhỏ màu đỏ mọng. Dưới ánh nắng, chúng sáng lấp lánh. Những quả này tròn trịa, căng mọng, màu sắc tươi tắn. Đây là một loại sơn trà dại của địa phương, vị chua ngọt ngon miệng, trở thành một trong những loại quả núi thường được người dân địa phương hái vào mùa thu. Sora giới thiệu rằng ở vùng núi của họ có hai loại sơn trà dại, một loại màu vàng, loại còn lại chính là loại màu đỏ trên tay cô, thường phải đến cuối thu mới chín hoàn toàn. Sau một hồi bận rộn, Sora từ trên cành hái được 2 vốc sơn trà đỏ mọng. Phần còn lại cô để dành cho người khác hoặc cho chim trong núi. Số quả này mang về cho bọn trẻ nếm thử là được rồi. Phía trước, cô lại nhìn đàn cá trong sông, không kìm được lại thở dài. Giá mà hôm nay mang theo lưới thì tốt biết mấy. Cá ở ngay dưới chân, ánh mắt cô lộ vẻ tiếc nuối. Mang theo tiếc nuối tiếp tục đi về phía trước, tìm kiếm quả dại trong núi. Đi chưa được bao xa về phía trước, Sora lại phát hiện một cây quả dại. Trên đầu cành treo lủng lẳng những quả nhỏ. Đây không phải là sơn trà đã nói trước đó, mà là một loại quả dại khác. Sora giới thiệu rằng loại quả này còn ngon hơn sơn trà và rất hiếm, ăn rất ngọt. Trên cây đã có không ít quả bị mổ. Rõ ràng lũ chim đã nhanh chân đến trước.
Số quả còn lại đã không nhiều. Chẳng mấy chốc Sora đã hái xong những quả nhỏ. Cô tiếp tục đi lên, chẳng bao lâu đã đến trước một dòng suối. Ở đây có nhiều dòng suối núi, nước suối trong vắt từ khe đá. Theo ống nước chảy róc rách. Sora định dừng lại uống miếng nước, rửa mặt để xua tan mệt mỏi trên đường. Nghỉ ngơi một lát, Sora lại đến bờ sông. Dưới chân là một vùng đất ngập nước. Cô phát hiện trên mặt đất một loại cỏ dại quen thuộc. Cô định hái về. Cô giới thiệu rằng loại cỏ dại này sau khi rửa sạch có thể làm gỏi, cũng có thể kẹp trong bánh mỏng. Người dân địa phương của họ thường xem đây là một loại rau. Loại thực vật này tên là cải song, là một loại rau dại có sức sống cực kỳ mãnh liệt, chỉ có thể mọc trong khe suối. Rễ của nó gặp nước là có thể mọc tùm, quanh năm đều có thể thấy lá xanh mơn mởn. Ăn có vị thanh mát, hơi cay và có mùi thơm đắng. Ở khu vực Trung Đông, người ta thường dùng nó làm nguyên liệu salad hoặc ăn trực tiếp với bánh mì dẹt để giải ngấy và khai vị. Còn ở Trung Quốc, cải song có một cái tên quen thuộc hơn là xà lách song. Cô rửa sạch rau dại rồi cho vào túi vải. Sau đó chuẩn bị sang bên kia sông để nhặt một ít củi khô. Ở đây có rất nhiều cây khô, không lo thiếu củi. Đi một chặng đường, Sora cảm thấy hơi mệt, cũng hơi đói. Đã đến lúc tìm một nơi bằng phẳng, nhóm một đống lửa, pha một ấm trà và ăn chút gì đó để nạp lại năng lượng. Sau khi nhóm lửa, Sora cầm ấm nước đến bờ suối lấy nước. Nước này từ suối nguồn trên núi, lạnh và trong vắt. Đối với cô, đây là món quà tinh khiết nhất của thiên nhiên. Chẳng bao lâu, ấm nước trên đống lửa đã phát ra tiếng kêu ủng ục. Hơi nóng bốc lên, Sora cho trà vào nước. Tiếp theo, cô lấy ra mấy quả cà chua mang theo. Rửa sạch rồi chuẩn bị nướng ăn. Trong lúc chờ nướng, Sora rót 2 ly trà nóng, chuẩn bị uống cùng người quay phim. Hai người cứ thế ngồi bên đống lửa, nhìn ra thung lũng và dòng suối xa xa, thong thả nhấm nháp trà. Một lát sau, cà chua đã nướng hơi cháy xém. Hương thơm nồng nàn lan tỏa. Giờ thì bắt đầu ăn trưa. Thực phẩm hôm nay rất đơn giản. Cà chua ăn kèm với rau dại mới hái, cuộn trong bánh mỏng. Cắn một miếng, vị chua ngọt của cà chua nướng và hương thơm thanh mát hòa quyện trong miệng. Đây chính là hương vị tinh khiết nhất của tự nhiên. Cà chua nướng là một trong những linh hồn của món nướng Iran, kết hợp với rau dại và một ly trà nóng là có thể có một bữa trưa thư thái giữa núi rừng. Tiếp theo, ống kính từ từ nâng lên, chuyển sang góc nhìn của máy bay không người lái. Nhìn từ trên cao, toàn cảnh dãy núi Zagros hùng vĩ. Dãy núi này trải dài hơn 1.500 km, từ đông nam Thổ Nhĩ Kỳ, kéo dài đến bờ bắc vịnh Ba Tư, là một trong những dãy núi quan trọng nhất của Iran, cũng là cái nôi của nền văn minh Ba Tư. Thế giới của Zagros rộng lớn và hoang sơ, nhưng lại tràn đầy sức mạnh. Nơi đây vừa là kỳ quan của thiên nhiên, vừa là minh chứng cho sự gắn bó giữa con người và đất mẹ. Sau bữa trưa, Sora mang túi vải tiếp tục lên đường. Cô bây giờ phải sang bên kia bờ sông. Đi một chặng đường, phía trước cô thấy một rừng óc chó. Nhưng đến hơi muộn. Óc chó đã bị người ta hái sạch từ lâu. Lá trên cành đã bắt đầu úa vàng. Cô từ từ tìm kiếm dưới đất. Dưới đất vẫn còn rải rác một vài quả óc chó rơi. Những quả óc chó này đã khô tự nhiên. Cô vừa nhặt vừa lẩm bẩm. Nhặt được chừng này cũng tốt rồi.
Rừng quả này thực ra là đất của dân làng địa phương. Sora cũng đã xin phép chủ, rồi mới vào. Tuy không hái được óc chó, nhưng cô nhanh chóng thấy phía trước còn có cây táo. Trên cành treo lủng lẳng những quả. Màu đã chuyển sang vàng. Những quả táo này đã chín hoàn toàn. Điều này khiến Sora vô cùng vui sướng. Cô bắt đầu hái những quả táo này. Cuối cùng cũng có thể mang một ít quả mà bọn trẻ thích về. Vì quả quá nhiều, hái từng quả rất phiền, cô bèn rung thẳng cây. Chỉ nghe thấy mấy tiếng lộp độp. Những quả táo tròn trịa thi nhau rơi từ trên cành xuống. Cuối cùng từ từ nhặt những quả dưới đất lên. Hôm nay vận may của cô không tồi, lại có thể trở về với thu hoạch đầy ắp. Chẳng mấy chốc, cây táo này đã bị Sora hái sạch. Trong vườn quả này còn rất nhiều cây táo. Một mình cô không thể hái hết. Cô bây giờ tiếp tục hái cây tiếp theo. Những quả táo này khác với táo thông thường. Màu nhạt hơn, có ánh vàng. Loại táo này là một giống cũ của vùng núi. Vỏ mỏng, hương thơm nồng, giòn và ngọt. Ở những vùng núi này của Iran, những vườn quả như thế này rất nhiều, đều là quả do dân làng tự trồng. Sản lượng cũng cao, nhưng vì những nơi này địa hình hẻo lánh, giao thông không thuận tiện, việc hái và vận chuyển đều rất phiền phức. Thêm vào đó, người ở đây đa số chỉ trồng để nhà ăn hoặc để phơi khô. Vậy nên dù bây giờ quả đã chín, thường cũng không kịp hái hết. Vườn quả trên núi trước mắt này chính là điển hình của cây nhiều người ít. Khi quả chín, nếu trong nhà không có lao động dư thừa, rất nhiều quả chỉ có thể tự nhiên treo trên cây, cho đến khi bị gió thổi rụng, thậm chí thối rữa dưới đất. Đối với họ, đây không phải là lãng phí, mà là để lại cho chim trong núi và thú hoang một vòng tuần hoàn tự nhiên. Hôm nay Sora có thể hái được nhiều như vậy là đã được sự cho phép của chủ vườn. Dù sao những cây này bây giờ cũng không có ai thu hoạch, thế là đã đồng ý cho cô hái một ít mang về. Chẳng mấy chốc cô lại hái thêm được một ít táo, túi ngày càng phồng. Những quả táo này có quả tươi ngon, càng mọng cũng có quả vỏ khô, nhăn nheo. Có quả trên vỏ có đốm đen. Cây quả trong núi vì không có người chăm sóc. Quả sau khi chín thường treo trên cây rất lâu. Bị nắng gắt, bị gió thổi, lâu ngày cũng dần hỏng. Sora bận rộn trong vườn táo một hồi lâu, cuối cùng cũng đã chất đầy túi vải. Trông thật nặng trĩu, như món quà mộc mạc nhất của mùa thu. Tiếp theo, cô sẽ mang túi táo vàng óng này trên đường về nhà. Cô về đến nhà trước khi mặt trời lặn. Zara và Fatima ở nhà ngoan ngoãn chờ mẹ. Sora vừa về đến, Fatima đã không thể chờ đợi được nữa, muốn xem mẹ đã mang về những quả dại gì. Sora từ trong túi lấy một phốc sơn trà cho Fatima, phần còn lại chia cho Zara, còn phải để lại một ít cho Hussein và Yasin. Sau đó, cô đổ táo ra khay. Trong đó còn lẫn mấy quả óc chó. Chuyến đi hái lượm hôm nay thu hoạch thật đáng mừng. Tuy phải vượt núi băng sông, nhưng có thể mang về đĩa trái cây này, đối với cô là phần thưởng tốt nhất. Bọn trẻ cũng được ăn quả tươi. Cuộc sống cũng thêm chút ngọt ngào. Fatima đập một quả óc chó, chuẩn bị nếm thử. Gần đây,
Ngôi nhà mới của gia đình Sora cuối cùng cũng đã xây xong, chồng cô về nhà ở mấy ngày. Hoàn thành ngôi nhà rồi lại tiếp tục đi làm ăn xa, kiếm tiền sinh hoạt và học phí cho các con. Sau khi rửa sạch táo, Sora cùng các con chia sẻ hương vị của mùa thu. Đĩa táo này đủ cho họ ăn mấy ngày liền. Cũng đủ để mùa thu này để lại một ký ức ngọt ngào. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.